Bạn có bao giờ tự hỏi, nếu một giấc mơ có thể khiến bạn sống trọn một đời người, liệu bạn có dám ngủ say? Nếu chỉ nhắm mắt vài khắc mà được nếm đủ vinh hoa quyền lực ái tình, bạn có sẵn sàng đánh đổi hiện tại? Và khi tỉnh lại, bạn có chấp nhận rằng tất cả chỉ là hư ảo? Thời khai nguyên nhà Đường, có một thư sinh tên Lư Sinh cả đời ôm mộng công danh. Anh tin rằng chỉ cần thi đỗ, tiền tài và danh vọng sẽ thay đổi vận mệnh, khiến gia tộc nở mày nở mặt. Thế nhưng, số phận khắc nghiệt đã đẩy anh ra khỏi trường thi với tấm bảng trắng tay. Giấc mộng cả đời vỡ tan trong khoảnh khắc. Mang theo nỗi thất vọng như một tảng đá đè nặng trên vai, Lư Sinh lê bước trên đường về, không ngờ rằng ở một quán trọ nhỏ nơi Hàm Đan, một cuộc gặp gỡ kỳ lạ sắp mở ra cho anh một kiếp sống khác. Một kiếp sống mà khi tỉnh lại, anh sẽ hiểu ra sự thật về nhân quả, được, mất và hư, thực của đời người. Quán trọ ở Hàm Đan hôm ấy đông nghịt khách qua đường. Tiếng nói cười ồn ào, mùi thức ăn quyện với khói bếp lan khắp gian phòng. Giữa chốn náo nhiệt ấy, Lư Sinh lại ngồi một mình nơi góc tối, ánh mắt trĩu nặng u sầu, thi thoảng khẽ thở dài như muốn thở hết cả những năm tháng ôm sách mà vẫn trắng tay. Từng đoạn ký ức chớp nhoáng lướt qua tâm trí anh, những đêm đèn dầu leo lét, những ngày rét cắt da vẫn ngồi viết chữ, những mùa xuân trôi qua sau cánh cổng trường thi. Tất cả đều vì một mục tiêu, được ghi tên trên bảng vàng. Thế nhưng, chính anh cũng không để ý rằng, ngày còn ở quê, anh từng giúp đỡ một láo ăn mày trú mưa. Việc thiện nhỏ ấy đã gieo một hạt giống nhân lành, nhưng phải đến tận hôm nay, hạt giống ấy mới bắt đầu nảy mầm. Giữa lúc Lư Sinh đang vùi sâu trong suy nghĩ, cửa quán trọ mở ra. Một vị đạo sĩ râu bạc, dáng vẻ tiên phong đạo cốt bước vào. Ông đảo mắt một vòng, rồi dừng lại ở Lư Sinh, ánh mắt chứa đựng điều gì đó khó giải thích, vừa như thấu hiểu, vừa như chờ đợi. Ông tiến lại gần, mỉm cười. Tiểu huynh, hình như cõi lòng của cậu đang có một ngọn núi đè nặng. Không ai biết rằng, câu hỏi ấy chính là cánh cửa mở ra một đời sống khác cho Lư Sinh. Một đời mà anh sẽ vừa say đắm, vừa hối tiếc khi tỉnh dậy. Nghe đạo sĩ hỏi, Lư Sinh như tìm được nơi trút hết nỗi lòng. Anh kể về những năm tháng khổ học, về cảnh nhà nghèo đến mức đôi giày cũng vá chằng vá đụp, về giấc mơ công danh đã ôm từ thuở thiếu thời, và về cú sốc vừa nhận khi lại một lần nữa rớt khỏi bảng vàng. Mỗi lời nói ra như một nhát dao cắt vào chính niềm tin của mình. Đạo sĩ không chen ngang, chỉ ngồi mỉm cười, đôi mắt sâu như giếng cổ, dường như soi thấu hết những tham vọng và khổ đau của anh. Rồi ông lấy từ trong tay nải ra một chiếc gối sứ xanh bóng loáng, nhẹ nhàng đặt trước mặt Lư Sinh. Chiếc gối này có thể giúp cậu thấy được điều mà cậu mong mỏi nhất. Chỉ cần tựa đầu xuống, nhắm mắt lại, cậu sẽ bước vào một thế giới khác. Lư Sinh cầm chiếc gối, cảm giác mát lạnh lan khắp bàn tay. Anh nửa tin nửa ngờ, nhưng trong đầu bỗng lóe lên hình ảnh mình mặc áo mũ quan triều, cưỡi ngựa giữa tiếng hô vạn tuế. Ý nghĩ ấy thôi thúc anh thử như kẻ khát gặp dòng suối giữa sa mạc. Bên ngoài, mùi cơm vàng, hoàng lương đang nấu lan tỏa khắp quán trọ. Tiếng sôi lục bục của nồi cơm như tiếng trống thúc giục khiến lòng anh thêm nôn nóng. Lư Sinh đặt gối xuống, ngả người, khép mắt. Chỉ trong khoảnh khắc, bóng tối trước mắt tan biến, thay vào đó là một buổi sáng nơi quê nhà, ánh nắng chan hòa, tiếng chim hót ríu ran. Từ xa, một đoàn người rước dâu tiến đến, và cô dâu không ai khác chính là ái nữ của một gia tộc giàu có. Nàng hiền hậu, xinh đẹp, mang theo của hồi môn đủ để anh sống an nhàn cả đời. Trong lòng Lư Sinh lúc này, một ý nghĩ vang lên rõ rệt. Đây chính là khởi đầu của một đời vinh hiển. Anh không hề biết rằng, chính khoảnh khắc đặt đầu xuống chiếc gối ấy, hạt giống nhân duyên và nghiệp quả của đời anh đã bắt đầu xoay bánh xe. Và bánh xe ấy không bao giờ quay ngược lại. Cuộc đời trong mơ của Lư Sinh cuốn anh đi như cơn lũ. Từ một thư sinh nghèo, anh nhanh chóng đỗ đạt, bước chân vào chốn quan trường. Bằng tài thao lược, anh lập công lớn, phá tan quân địch, được bổ nhiệm làm tiết độ sứ rồi thăng đến chức tể tướng. Quyền cao chức trọng, lời nói của anh có thể định đoạt vận mệnh trăm họ. Nhưng càng leo cao, lòng anh càng chất chứa kiêu ngạo. Những buổi tiệc xa hoa, vàng bạc chất như núi, tiếng kẻ hầu người hạ quỳ rạp, tất cả làm anh quên mất thuở nghèo khó. Anh bắt đầu khắt khe với người dưới, xem thường đồng liêu và lạnh nhạt cả với dân chúng, những người mà ngày xưa anh từng thề sẽ bảo vệ.
Nhân quả không bao giờ đến ngay, nhưng từng hạt giống đã gieo từ trong tâm đang âm thầm nảy mầm. Những quan lại bị anh xem thường liên kết lại, những kẻ ganh ghét chờ thời cơ. Rồi một ngày, lời vu cáo phản nghịch truyền đến tai vua. Từ điện vàng rực rỡ, Lư Sinh bị lột bỏ mũ quan, xiềng tay đưa ra pháp trưởng, sau đó đày đi biên ải. Trên đường đi, gió bấc thổi cắt ra, bụi cát lấp kín bước chân. Mỗi bước đi, anh đều nhớ lại từng việc mình đã làm, từng ánh mắt oán hận mà trước đây anh không buồn để ý. Bầu trời xám xịt, tiếng gió rít qua khe núi như tiếng chuông cảnh tỉnh của nhân quả. Bánh xe ấy đã lăn, chậm rãi nhưng chắc chắn, nghiền nát mọi thứ anh từng sở hữu, quyền lực, danh vọng, gia đình, bạn bè. Tất cả tan thành mây khói. Giữa con đường hoang vu dẫn ra biên ải, Lư Sinh ngồi bên tảng đá, thân thể tiều tụy, ánh mắt đục mờ vì mỏi mệt và tuyệt vọng. Gió mang theo cát bụi quất vào mặt, nhưng đau hơn là ký ức từng phút từng giây hiện về. Những ngày thơ ấu nghèo khó, những lời khuyên nhủ của cha mẹ và ánh mắt hiền từ của những người dân từng tin tưởng anh. Anh chợt nhớ lời một vị thiền sư mà mình đã gặp khi còn trẻ. Nhân gieo trong tâm, quả trổ trong đời. Khi quyền lực và của cải khiến con quên thiện tâm, quả khổ sẽ tìm đến. Ngày ấy anh nghe rồi bỏ ngoài tai, giờ đây từng chữ như dao cứa vào tim. Lư Sinh bắt đầu thấy hối hận thật sự. Anh không còn nghĩ đến chuyện trở lại quyền cao chức trọng, mà chỉ mong một lần được sửa sai. Cho dù biết rằng bản thân khó thoát cảnh lưu đày. Anh nhặt từng viên đá chắn đường cho những người tù khác, chia chút nước còn lại cho kẻ bệnh yếu, và lặng lẽ đọc kinh sám hối mỗi đêm. Mỗi việc thiện nhỏ anh làm như chút ánh sáng le lói trong bóng tối tuyệt vọng. Dù biết con đường phía trước vẫn khắc nghiệt, anh đã thôi trốn tránh. Trong lòng anh dần xuất hiện một thứ bình yên mới. Bình yên không đến từ vinh hoa, mà từ việc biết mình đang gieo lại hạt giống lành. Tiếng gió rít và cảnh tuyết trắng mịt mù dần nhòe đi. Lư Sinh chợt giật mình mở mắt. Trước mặt không phải con đường lưu đày, mà là căn phòng nhỏ trong quán trọ ở Hàm Đan. Tiếng người cười nói, mùi cơm vàng óng từ bếp vẫn thơm lừng. Tất cả đều y nguyên như lúc anh mới đặt đầu xuống chiếc gối sứ. Anh ngồi bật dậy, mồ hôi dịn trên trán, tim còn đập mạnh. Mọi vinh hoa, quyền lực, chiến thắng, rồi cả cảnh lưu đày khổ cực, tất cả chỉ là một giấc mơ. Nhưng giấc mơ ấy lại chân thật đến mức từng cảm xúc, từng nỗi hối hận vẫn còn nguyên vẹn trong lòng. Ông lão đạo sĩ ngồi ở bàn đối diện, vẫn với ánh mắt hiền từ và nụ cười khó đoán. Lư Sinh bước đến, chắp tay cúi đầu thật sâu. Anh không nói nhiều, chỉ khẽ cảm ơn. Đa tạ tiên sinh đã cho ta tỉnh mộng trước khi quá muộn. Ông lão mỉm cười, vuốt chòm râu bạc, chậm rãi nói. Cuộc đời như nồi cơm vàng kia, mới thoát đã chín, thoát đã nguội. Vinh hoa hay khổ đau cũng chỉ là một hơi thở. Hiểu điều này, con sẽ không còn lạc đường. Lư Sinh lặng lẽ thu xếp hành trang. Anh không tiếp tục con đường khoa cử nữa, mà quay về quê, sống an nhàn, giúp đỡ dân làng, gieo lại những hạt giống thiện lành. Bên ngoài quán trọ, ánh nắng sớm xuyên qua làn khói bếp, như khắc ghi khoảnh khắc anh thật sự tỉnh thức.